Đó là cái khái niệm về văn hóa. Thật ra thì văn hóa doanh nghiệp rất là rộng ha, rất là nhiều cái phạm trù khác nhau, nhưng mà riêng trong cái lĩnh vực chất lượng á, nó có ba cái khía cạnh mà chúng ta phải lưu ý. Cái khía cạnh thứ nhất đó là khía cạnh văn hóa chất lượng. Thế thì văn hóa chất lượng là gì? Đầu tiên, các vấn đề chất lượng có được sự quan tâm và được sự ưu tiên để mà giải quyết hay không? Đúng không ạ? Chúng ta nói chất lượng, nói hô hào rất nhiều, nhưng mà đụng chuyện chúng ta không ưu tiên nó để giải quyết. Chúng ta không xem nó là một việc để giải quyết. Trong cái lịch trình làm việc của các nhà lãnh đạo, rất ít những cái topic, những cái chủ đề liên quan đến chất lượng. Đó là một thực tế. Có thể các tập đoàn đa quốc gia khá hơn tí, nhưng mà trong doanh nghiệp Việt Nam ha, đó là cái rất ít. Cái khía cạnh thứ hai của cái văn hóa chất lượng đó là cái văn hóa đổ lỗi và tội đồ. Tôi đi vào một cái nhà máy, hai cái nhà máy sản xuất như nhau, cùng một sản phẩm, cùng một quy trình sản xuất, cùng một công nghệ. Một cái nhà máy sau khi sản xuất xong 4 giờ rưỡi chiều, công nhân gom những cái phế phẩm viết tập lại, 3-4 thằng ngồi lại xem coi bây giờ cái này nó hư cái gì, tại sao nó như vậy. Tôi đi ngang tôi cắt cớ tôi hỏi đi, mấy ông làm kiểu này rồi ở trên nó thấy sao không kiếm đường giấu đi. Mấy anh công nhân ông cự luôn lại tôi, nói ông dạy chất lượng nói kỹ cho, phải coi nó làm sao biết đường cải tiến, chứ bây giờ giấu làm sao biết đường cải tiến. Tôi với bộ tôi hỏi vậy mà, phải không ạ? Đó là một biểu hiện của văn hóa. Cũng một cái nhà máy, nhưng mà khi tôi đi vào chiều 4 giờ rưỡi, công nhân, một cô công nhân ngồi, không, hai cái chân khụng xuống vậy nè. Tôi ơi sao tướng đứng gì kỳ vậy hả? Cô nói dạ em mất tiểu quá thầy ơi. Hỏi sao mà mất tiểu, không đi tiểu đi. Dạ em đợi con nhỏ bạn em nó đi xong rồi em mới tới đây, nó coi chừng giùm em mới đi được, không thôi mấy đứa kia nó quăng cái phế phẩm qua. Thế thì tôi hỏi các anh chị rằng giữa hai cái văn hóa này thì cái chỗ nào sẽ có cái chất lượng tốt hơn? Ngay cả những cái vị trí nhỏ nhất là những người công nhân làm việc, họ trong đầu của họ sai lỗi là một cơ hội, hay sai lỗi là tội đồ, hay sai lỗi là cái gì đó xấu xa mà chúng ta phải giấu nó đi. Đi vào các nhà máy Việt Nam kêu ở dưới báo cáo cái tỷ lệ phế phẩm, vẽ lên cái biểu đồ đi hàng ngang thế này. Lý do tại sao biểu đồ đi hàng ngang như vậy? Bởi vì nó chế số mà, phải không à? Chứ đúng ra tỷ lệ khuyết tật nó phải nhảy một cách ngẫu nhiên như thế này, cho nó đi hàng ngang thế này thì cải tiến cái gì nữa. Đúng không? Đó là những biểu hiện ha. Và một cái ví dụ để cho các chị thấy về mặt văn hóa. Khi một cái phân xưởng nó tạo ra một cái sự cố giao hàng trễ hẹn, ông trưởng giám đốc phân xưởng đang lọ mọ tìm cái cách giải quyết ở trên điện thoại xuống. Sau khi nghe điện thoại xuống chụp máy cái cầm. Thằng nào báo cho bả vậy? Nghĩa là gì? Báo cho bả là bà tổng giám đốc báo biết cái vụ này, có nghĩa là phải che giấu cái chuyện này. Nó tạo ra rất nhiều những cái hệ lụy và chúng ta sẽ không bao giờ có thể cải tiến được chất lượng với cái văn hóa và cái đầu của những người công nhân như vậy, đúng không ạ? Chúng ta nói rất nhiều về khách hàng ha, nhưng mà chúng ta có ưu tiên các vấn đề khách hàng để cải tiến hay không? Có nhiều công ty 3 năm trời tôi hỏi anh đã có bao giờ phân tích một cái voice customer chưa? Trong thuật ngữ của chất lượng, cái thuật ngữ voice customer rất quan trọng. Khách hàng họ không phải là một chuyên gia, họ không biết cái gì hết, nhưng họ có những cái phát biểu mà ở đó mình sẽ dựa vào đó mình cải tiến chất lượng được. Một tổ chức nào đó bất kỳ ha, mà người lãnh đạo và tổ chức đó làm được ba cái việc này thì nó mạnh như súng luôn, đúng không ạ? Rất mạnh. Nghĩa là chúng ta phát triển được cái nội lực của chúng ta rất lớn, đúng không ạ? Như vậy thì làm sao để xây dựng văn hóa? Có lẽ là nãy giờ chúng ta qua hai phần trình bày trước chúng ta đã hình dung một phần ha. Ở đây thì tôi cũng chia sẻ thêm một vài kinh nghiệm, nhưng mà từ từ ha.